Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái bánh mặn hấp nè. Gói ở trong lá chuối, nó thơm phức, bột thì dẻo dẻo mềm mềm, kết hợp với nhân thịt mặn ăn ngon mà lại không ngán, đơn giản lắm. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện món bánh hấp ngon này cho cả nhà thưởng thức luôn ha. Mình dùng ở đây là 300g bột gạo, hiệu nào cũng được. Và đây là 200g bột năng nè, bột mì tinh thêm chút muối cho bánh nó đậm đà. Chất lỏng thì mình có đây 500ml nước cốt dừa, kết hợp với đây là 700ml nước nha, là cái bánh của mình nó vừa ngon, nó có độ dai dai mềm mềm. Giờ sẽ cho hết 300g bột gạo vào thao nè. Tiếp theo là 200g bột năng hay là bột mì tinh. Rồi cho muối vô nè. Nước các bạn sẽ cho hết vô luôn. Mình dùng tổng cộng là 1,2 lít nước ha, gồm có nước cốt dừa và nước lọc bình thường. Rồi sẽ khuấy đều lên. Hỗn hợp bột này là mình thấy bánh có độ dai dai mềm mềm. Còn nếu mà các bạn thích nó mềm hơn, mình cũng có thể tăng thêm 200ml nước nữa cũng được nha. Thích cho nó dai dai thì mình dùng 1,2 lít thôi. Khuấy đều để cho hỗn hợp bột của mình nó hòa tan kỹ. Bánh nó có nước cốt dừa thì bánh nó sẽ mềm và nó béo. Bên đây là mình dùng 300g thịt nạc ha, mình để tủ lạnh nên nó hơi trắng một chút. Một ít hành lá và 2 cái củ cà rốt nhỏ nhỏ thôi, 1 củ hành tây, nấm mèo đen mình đã ngâm cho nó nở mềm sẵn. Các bạn sẽ xắt cái củ cà rốt nha. Trong phần nhân hôm nay thì mình chỉ dùng cà rốt, nấm và củ hành tây thôi. Còn các bạn thích có thêm các loại củ gì mình có thể thay đổi và mình tùy chọn nha. Có rau củ vô ăn nó ngon. Hành tây các bạn cũng sắc ra hạt lựu nhỏ nhỏ cho nó đều luôn, chút nữa mình xào cùng nó sẽ ngon. Còn ngoài hành tây thì mình dùng hành tím và tỏi mình phi thơm cũng thơm lắm á. Nấm mèo cũng sắc nhỏ nhỏ ra, có nấm mèo thì nó giòn giòn. Rồi bây giờ cho cái phần hành tây vô mình xào cho nó săn lên. Tiếp theo thì các bạn cho thịt vô ha. Mình xào săn thơm thịt thì hãy cho tiếp cái cà rốt. Rồi tiếp theo cho nấm mèo nè. Tất cả các nguyên liệu thì mình cho hết vô cùng một lượt luôn. Rồi mình xào đều lên. Thì cái phần này các bạn cứ để lửa lớn cho nó đừng có bị ra nước. Gia vị thì mình có muối, đường, hạt nêm và một ít tiêu. Các bạn có thể điều chỉnh cho nó cái phần nhân nó vừa ăn vậy đó. Mình nếm thử mặn mặn ngọt ngọt thì nó ngon. Tại vì chút nữa mình cho vào trong bột là nó vừa ăn với phần bột luôn á. Đừng có lạc quá nó cũng không ngon ha. Cuối cùng là hành lá sắc nhỏ nè. Đảo đều một chút nữa là mình tắt được rồi. Tại vì nhân này chút mình còn hấp bánh cho nên không có cần phải là nó chín quá. Quay trở lại phần bột các bạn khuấy đều lên. Sau đó thì cho vào trong cái chảo chống dính. Mình làm vậy thì bột nó sẽ không có bị dính nè. Thì các dụng cụ nhà bếp mình có bán ở trong kênh á. Các bạn bấm vào đường link trong phần mô tả video. Mình bán qua bên Shopee á. Các bạn bấm vào đường link liên kết với Shopee mua ủng hộ các sản phẩm trong kênh mình nha. Mình đảo với lửa nhỏ vừa, đảo từ từ vậy nè, cho nó đừng có bị đóng ở dưới đáy chảo á. Chứ để lửa lớn quá nó đóng đáy chảo thì các bạn khuấy không kịp, ở trên nó dễ bị còn nước. Nên là mình khuấy một chút thì bột của mình nó sẽ đặc lại Bột này thì không có sợ ốc trâu đâu, cứ khuấy đều một chút nó đặc lại là được. Chờ cho bột nó nguội bớt thì các bạn hãy dùng tay mình nhồi. Ở trong bột này có nước cốt dừa cho nên nó không có dính, mình không cần phải thêm dầu ăn cũng được nữa. Nhồi cho nó quyện thành khối vậy nè, bột rất là dẻo mềm chứ nó không có cứng đâu. Để gói bánh cho thơm thì mình dùng lá chuối này mình đã phơi nắng và mình lau 2 mặt lá cho sạch rồi á. Do là bột gạo nó không có dính và có nước cốt dừa bên trong nên là các bạn không có cần phải thoa dầu vào trong lá. Còn kỹ hơn thì các bạn có thể quét lớp dầu mỏng lên trên lá rồi mình dàn bột ra cũng được nữa. Dàn cho nó mỏng mỏng ha. Cho nhân lên ăn nó mới ngon. Các bạn đừng có làm dày quá. Và cho nhân lên giữa nè. Nhân này là mình thấy rất là hấp dẫn luôn á. Vừa có rau củ và có nấm, có thịt nữa.
lắp lên trên cái mặt một ít bột nữa ha, để mình gập nó lại cho phần nhân nó nằm ở trong á. Túm hai cái mép lá cho nó sát vô. Vậy là đã xong một cái bánh rồi nè, gọn gàng mà dễ. Có lá chuối thì các bạn cứ áp dụng, còn nếu mà không có lá chuối thì mình vét mỏng một lớp bột vào trong cái khuôn á, rồi cái mình cho nhân vào giữa, lắp thêm một lớp bột ở trên mặt nữa cho phần nhân nó đừng có ló ra trong cái khuôn, là bánh nó cũng đẹp và nó ngon nữa. Tuy nhiên có lá chuối thì nó thơm hơn ha. Trong các loại bánh miền Tây á, được kết hợp nguyên liệu chính là nước cốt dừa, nguyên liệu hỗ trợ chính là lá chuối á. Nó vừa thơm mà nó vừa an toàn vệ sinh nữa. Mình gói xong hết rồi nè các bạn. Những cái bánh dài dài ốm ốm. Rồi bây giờ chất vào trong cái nồi đi hấp. Thì trước khi hấp các bạn bắt sẵn nồi nước sôi ha, để mình hấp dễ tính thời gian chín bánh á. Chất vô mình nhớ chừa cái lỗ cho nó thoát hơi nước. Bánh này thì mình hấp ở mức lửa trung bình thôi cho nó chín từ từ. Thời gian hấp là khoảng 20 phút là được. Đủ thời gian thì mình tắt bếp luôn ha. Bánh của mình nó cũng nhanh chín tại mình gói bánh nhỏ đó. Wow, cái bánh hấp dẫn quá nè. Nó thơm cái mùi lá chuối á các bạn. Có thêm nước cốt dừa nó nồng lên á, thơm phức à. Đây bánh bột gạo thì không có dính lá. Còn nếu mà bánh bột nếp là nó dính lá dữ lắm. Nên là mình phải thoa vào ăn. Rồi cái bánh mình làm bột mỏng á, nó dẻo dẻo mềm mềm thích quá chừng luôn ha. Thơm phức. Ở bên trong là nhân thịt và củ. Lần trước thì mình đã chia sẻ cái bánh này với nhân thịt và nấm. Hôm nay thì mình chia sẻ thêm một cái công thức nữa, nhưng mà có kết hợp thêm rau củ ở bên trong. Phần bột nó cũng có thay đổi chút xíu. Thì mình thấy ăn cũng ngon lắm. Nên là các bạn cứ áp dụng thử nha. Ăn không vậy vẫn ngon luôn. Bột không có cứng đâu. Bảo đảm ăn ghiền luôn á, mềm mềm, dai dai, béo béo nước cốt dừa. Hoặc là các bạn cứ tháo ra mình cho vào trong dĩa, rồi cái chan thêm nước mắm chua ngọt lên ăn á, thêm chút xíu rau thơm sắc nhỏ nữa. Ăn kiểu nào cũng hấp dẫn hết trơn á. Vừa no vừa ngon mà lại chống ngán. Này mình làm bánh để sang ngày, cái lớp bột vẫn mềm mại, ăn ngon lắm. Thì mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện bánh ngon này nha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị 200g bột gạo. Bột gạo thì các bạn dùng loại mịn hay loại hạt đều được. 50g bột năng hay còn gọi là bột mì tinh nha. Hai loại là 250 á. Mình dùng muỗng canh hạt nêm. Bên đây là 500ml nước lọc. Rồi bây giờ sẽ cho bột vô. Hai loại bột mình sẽ cho hết vô trong thau nè. Hạt nêm hay là các bạn cho muối cũng được nữa. Hạt nêm thì nó ngon hơn. Cho nước vô luôn ha. Cái lượng nước này là 500ml á. Rồi một chút nữa mình còn cho thêm cái nước xương hầm nữa. Cho nên là đừng có cho nước lọc nhiều quá. Mình cứ khuấy cho phần bột nó tan ra ha. Bột nó mịn ra thì mình để yên cho nó nghỉ chút xíu cho nó nở. Bên đây là mình có hầm xương nè. Xương này thì các bạn hầm khoảng 1 tiếng đồng hồ để cho nó ra cái nước ngọt á. Mình lấy mình làm cái phần bánh. Cái lớp bột nó sẽ ngon hơn. Thì các bạn hầm xương nào cũng được. Hầm xong rồi mình lấy mình làm canh ăn cơm luôn. Rồi để yên vậy mình hầm nha. Phần nhân ở đây thì mình dùng 200g thịt nạc vai heo xay ra hay là nạc dăm á. Củ hành tây nha. Cũng gọt sạch vỏ, rửa sạch. Củ sắn luôn. Củ vừa vừa thôi, không có lớn quá. Mình cũng rửa sạch luôn. Hành lá mình cho vào trong nhân. Nấm mèo thì các bạn ngâm 5 cái tay nấm mèo đen cho nó nở mềm ra. Mình sẽ xắt lát củ sắn cho nó mỏng mỏng ra. Rồi các bạn sẽ xắt sợi lại, mình xắt cho nó đều đều vậy đó. Xắt lại hạt lựu, hoặc là mình xay cũng được nữa, nó sẽ nhanh. Củ hành tây mình cũng xắt tương tự luôn, để cho nó ra cái hạt lựu. Phần củ hành tây này mình cho vào xào thì nó thơm. Xắt hạt lựu vậy nè, nó đều. Thì mình xào lên nó ngon. Nấm mèo mình cũng xắt sợi ra rồi cái mình băm nhỏ nhỏ lại nha. Hành lá cũng xắt nhỏ luôn ha. Rồi bây giờ đi chuẩn bị xào nhân.
Cho vào trong chảo 2 muỗng canh dầu ăn. Mình sẽ xào thơm cái phần hành tây trước. Các bạn xào với lửa lớn nha, cho hành nó thơm, nó săn lên á. Khi mà hành dậy mùi thơm lên thì mình sẽ lấy thịt cho vô xào. Cũng xào lửa lớn. Phần thịt đó thì các bạn xào lửa lớn nó sẽ không có bị ra nước nhân, mà nó nhanh săn lại nữa. Nó sẽ tơi rời ra vậy nè. Rồi mình cho tiếp củ sắn vô, xào đều lên. Phần nhân này á, thì không có cần xào cho nó chín đâu. Mình xào sơ qua rồi cho nấm vô, cũng xào đều. Rồi chuẩn bị gia vị để nêm nếm. Một chút bánh mình còn hấp nữa nên xào chín quá nó không ngon. Rồi cho vào đây muỗng canh dầu hào, thêm muỗng canh hạt nêm, chút xíu muối, muỗng canh đường. Rồi xào đều lên cho gia vị nó thấm đều vô trong nhân. Phần nhân của mình á, vậy là được rồi đó. Mình làm cho nó đừng có bị ra nước nha. Lửa lớn á, thì nó sẽ không ra nước. Rồi tiếp theo là mình cho hành lá vô nè, thêm chút xíu tiêu xay nữa ha, cho phần nhân nó thơm. Vậy là được rồi. Mình tắt bếp để qua một bên. Quay trở lại thau bột, mình để yên nửa tiếng. Đây là cái nước hầm xương nè. Mình hầm xong rồi thì mình sẽ lường ra đây là 500ml nước hầm xương nữa. Thì cái lượng bột này á, tổng cộng là mình dùng 1 lít nước rồi đó, gồm nước và nước canh hầm xương luôn, với 250g bột tổng cộng. Khuấy đều lên. Rồi các bạn sẽ lượt nó lại để cho nó mịn hơn. Cái hỗn hợp bột của mình lỡ nó có lợn cợn á thì mình sẽ lọc nó ra. Thêm vào trong này muỗng canh dầu hành phi nữa ha, cho cái bột nó bóng. Bắt lên trên bếp mình sẽ khuấy với lửa vừa thôi để cho bột á, nó đặc lại. Mình vừa nấu thì mình vừa khuấy. Khuấy được một hồi bắt đầu bột nó sẽ sệt. Các bạn nhớ khuấy đều tay nha, không thôi nó sẽ ốc trâu. Bột ốc trâu thì mình khó làm lắm. Cứ để ở mức lửa nhỏ là mình khuấy đều là nó sẽ đặc à. Bột bây giờ vậy là được rồi nè, nó đặc mịn vậy là được rồi. Nếu mà các bạn lỡ có làm ốc trâu á thì mình lấy cái rây á, mình lượt nó lại thì bột nó cũng sẽ mịn, nhưng mà nó hơi mất công chút. Rồi bột của mình vậy được rồi ha, nó đặc và nó mịn, không có lỏng á. Đây là mình có trứng nè, mình dùng trứng gà luộc xong rồi cái xắt ra miếng nhỏ nhỏ, hoặc là các bạn dùng trứng cút. Lá chuối thì mình dùng 2 miếng cho một cái bánh, một miếng nhỏ thì lót ở bên trong, ở bên ngoài là một miếng lớn khoảng hơn 1 gang tay. Lau chùi lá cho sạch. Rồi bây giờ mình sẽ quấn nó lại nha. Cái bánh này thì làm đơn giản lắm, quấn cái giống như hình tam giác vậy đó là được à. Mình sẽ quét sơ một lớp dầu hành phi ở bên trong cái mặt lá cho cái bánh nó đừng có bị dính nè. Rồi bây giờ sẽ múc bột cho vô. Phần bột này mình làm lỏng lỏng vậy nè, các bạn gói bánh nó dễ lắm, đừng có khuấy nó đặc quá. Nó đặc quá cái mình làm nó khó. Và cũng lấy cái muỗng dầu hành á, các bạn quét là nó sẽ không có bị dính. Rồi bây giờ sẽ múc nhân cho vào giữa. Tùy theo các bạn thích cái bánh lớn hay nhỏ nha, mình làm cũng hơi lớn nè. Và cái cho cái miếng trứng lên, cái lắp thêm lên một miếng nhân nữa. Rồi cuối cùng là các bạn múc bột, mình lắp đầy cái phần nhân, dàn đều nó ra để cho phần nhân nó đừng có ló ra bên ngoài á, thì cái bánh chút nữa mình lấy ra nhìn nó bắt mắt hơn. Rồi túm cái mép lá lại, các bạn túm thành 4 góc vậy nè để cho nó kín nha. Rồi vậy là xong một cái bánh rồi, đơn giản ha. Mình làm tương tự những cái phần bánh còn lại, nhớ là mình sẽ túm cái phần mép lá cho nó kín kín, không thôi chút nữa mình hấp nó bị xì ra bên ngoài á. Nấu nồi nước sôi xong rồi cái mình chất bánh vô trong sửng hấp luôn. Thì cái lượng bánh này là mình làm được 8 cái bánh cũng lớn á. Mình sẽ hấp 20 phút nha, với lửa lớn, tính từ lúc nước sôi. Sau 20 phút, thơm cái mùi lá chuối nè. Bây giờ là bánh nó chín rồi đó, mình sẽ lấy ra. Bánh này nếu mà các bạn gói nhỏ hơn thì nó ra nhiều hơn chút. Còn mình gói nó lớn nên được 8 cái à. Ngon lắm, ăn nóng hay là ăn nguội gì cũng ngon hết trơn á. Bánh này thì còn nóng nè nên mình lấy ra luôn. Đó các bạn thấy ngon ha, cho thêm chút xíu hành phi lên trên mặt nữa.
Có thể ăn không, vậy là gia vị mình nêm đậm đà rồi. Còn nếu mà thích cho nó ngon hơn nữa thì mình thêm nước mắm chua ngọt, thêm chút xíu đồ chua nữa, hoặc là mình thêm chút xíu rau thơm sắc nhỏ nhỏ lên. Ăn kiểu nào cũng ngon hết. Một món bánh truyền thống nè, mà ăn rất là ngon luôn. Bột thì mềm mại nè, hấp dẫn lắm các bạn, ăn vừa miệng lắm. Mình nêm á, cái gia vị nó mặn mặn ngọt ngọt, bột ăn vào trong miệng nó mềm tan luôn á. Trong cái lớp bột mình có cho thêm nước xương hầm á, cho nên là bột rất là béo, ngon lắm ha. Mềm nè, thấy bột mà nó mềm vậy là các bạn thấy nó ngon rồi đó. Còn mình làm bột hơi cứng thì nó không ngon. Mình cứ để yên ở trong cái lá vậy nè, qua ngày hôm sau ăn bình thường luôn, không có bị hôi gì hết trơn. Đến đây thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nhé. Vui lòng đăng ký kênh ủng hộ mình. Xin chào và hẹn gặp lại ở video tiếp theo.